Tại một lễ hội dân gian, không khí náo nhiệt bao trùm khi đoàn rước kiệu tiến vào phần sôi động nhất, màn quay kiệu truyền thống. Tuy nhiên, thay vì thực hiện nghi lễ một cách trang trọng, các thanh niên hăng hái quá mức đã quyết định đổi gió khi rước kiệu thẳng xuống ruộng lúa non mới cấy. Họ vừa hò hét, vừa quay kiệu vòng vòng giữa cánh đồng, khiến bùn đất văng tung tóe, ruộng mạ non bị giẫm nát không thương tiếc. Người dân xung quanh chỉ biết đứng nhìn với ánh mắt đầy tiếc nuối, còn chủ ruộng chắc hẳn muốn xỉu ngang khi thấy công sức cấy cày bỗng chốc tan tành. Trong khi các thanh niên vẫn hào hứng coi đây là một phần của lễ hội, thì ai cũng hiểu rằng chẳng có thánh thần nào lại muốn chứng kiến cảnh tượng phá hoại này cả. Lễ hội truyền thống là để gìn giữ nét đẹp văn hóa, không phải là cái cớ để phá phách bừa bãi. Nếu cứ tiếp tục những hành động như thế này, chẳng mấy chốc những nét đẹp ấy sẽ bị biến tướng thành trò cười trên mạng xã hội. Vui thôi đừng vui quá, các thanh niên ơi!